Ông Jonathan Hạnh Nguyễn giàu có cỡ nào khi đưa con gái từ vùng dịch về Việt Nam bằng chiếc máy bay riêng. Mới đây thì ông Jonathan Hạnh Nguyễn đã thuê hẳn một chiếc chuyên cơ riêng biệt để đưa cô con gái về Việt Nam, và ái nữ nhà ông Vua Hàng Hiệu sau đó đã được cách ly tập trung trong vòng 14 ngày theo đúng quy định của Bộ Y tế Việt Nam. Ngày 9 tháng 3 thì Tiên Nguyễn, chính là con gái của ông trùm hàng hiệu Jonathan Hạnh Nguyễn, cho biết mình đã trở về Việt Nam sau có thời gian đi qua hai nước Anh và Italia, chính là vùng tâm dịch tại châu Âu. Và được biết Tiên Nguyễn đã di chuyển bằng chiếc chuyên cơ riêng do chính bố mình sắp đặt. Tiên Nguyễn đã được lực lượng kiểm dịch y tế tại sân bay Tân Sơn Nhất kiểm tra sức khỏe và đưa vào khu cách ly tập trung tại thành phố Hồ Chí Minh. Trước đó thì cô này đã xuất hiện tại Italia, Anh và Pháp để dự tuần lễ thời trang. Sau đó thì cô gặp Nguyễn Hồng Nhung, bệnh nhân số 17 tại Anh, và có chụp ảnh thân thiết với nhau. Sau khi bệnh nhân số 17 được xác định dương tính với virus corona, thì bức ảnh Tiên Nguyễn với người này được lan truyền nhanh chóng trên mạng Internet. Tiên đã gặp Nhung ở Anh. Ngay sau khi có thông tin về dịch bệnh, thì Tiên đã đi khám bác sĩ và tự cách ly ở London, không về nhà ngay. Đại diện phía Tiên Nguyễn trả lời với báo chí. Và ngay sau khi có thông tin trên thì Tiên Nguyễn đã lên tiếng trên trang cá nhân của mình. Cô này viết rằng: vì sự an toàn của bản thân, gia đình và cả cộng đồng, ba tôi đã thu xếp máy bay riêng đưa tôi về Việt Nam trong sáng ngày hôm nay. Tôi đã tuân thủ quy định cách ly của Việt Nam. Và sau khi liên lạc với đại diện truyền thông nhà chồng Tăng Thanh Hà, thì phía này chia sẻ với phóng viên: anh Hạnh và chị Tiên đã suy nghĩ rất lâu mới quyết định đưa đi chuyên cơ riêng. Không phải vì quá giàu, dù chi phí thuê chuyên cơ riêng lúc này khá khó khăn và rất đắt đỏ. Cả hai ý thức được nếu con có vấn đề gì trên máy bay thương mại sẽ ảnh hưởng rất lớn đến các hành khách khác. Ngoài ra thì đại diện phát ngôn cho vợ chồng doanh nhân Jonathan Hạnh Nguyễn cũng tiết lộ bản thân Thảo Tiên có thể ở lại nước Anh, nhưng ông Jonathan Hạnh Nguyễn và vợ rất lo cho con, rất tin tưởng vào hệ thống y tế chống dịch bệnh tại Việt Nam, và đó là sự tin tưởng rất lớn đối với Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng. Ngoài ra thì thời tiết ở Việt Nam thì rất thuận lợi cho việc điều trị, và việc gần với gia đình sẽ có thể động viên và tiếp sức cho cô con gái trong thời gian cách ly. Và việc thuê chuyên cơ riêng rất đắt tiền và cũng rất khó khăn, nhưng gia đình đã quyết định để bảo vệ sức khỏe cho cô con gái. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn là Việt kiều quốc tịch Mỹ. Vào những năm 80 của thế kỷ 20, ông làm ăn kinh doanh tại Philippines. Ông là một trong những Việt kiều đầu tiên được chính phủ Việt Nam cho phép về nước, tham gia đóng góp vào công cuộc phát triển kinh tế. Được mệnh danh là ông vua hàng hiệu, tập đoàn Liên Thái Bình Dương Imex Fan Pacific Group (EPP Group) của gia đình ông Jonathan Hạnh Nguyễn đang dẫn đầu nhiều nhánh kinh doanh ở Việt Nam. Và ông cũng được nhiều người biết đến hơn khi trở thành bố chồng của diễn viên ngọc nữ Tăng Thanh Hà. Jonathan Hạnh Nguyễn dẫn dắt tập đoàn IPP ở cương vị chủ tịch, trong khi vợ của ông là bà Lê Hồng Thủy Tiên đảm nhận chức vụ tổng giám đốc. Hiện tại thì EPP là công ty tư nhân có quy mô kinh doanh rượu, phân phối hàng xa xỉ phẩm với gần 100 thương hiệu thời trang, nước hoa, rượu, thuốc lá và hơn 100 thương hiệu ẩm thực. Hai người con trai riêng của ông Hạnh là Louis Nguyễn và Philip Nguyễn cũng tham gia kinh doanh cùng với cha. Hiện tại thì Louis Nguyễn là phó tổng giám đốc phát triển kinh doanh, chịu trách nhiệm các sản phẩm thời trang cá nhân trong phân khúc trung cấp, còn Philip Nguyễn là phó tổng giám đốc phát triển các dự án. Tính từ năm 1996 tới nay, thì tập đoàn IPP của đại gia Jonathan Hạnh Nguyễn đã đầu tư số vốn hơn 280 triệu đô la vào 30 dự án, doanh số thu về hàng năm khoảng 460 triệu đô la và tạo việc làm cho hơn 20.000 lao động ở Việt Nam. Hiện tại thì bóng dáng của IPP biểu hiện ở rất nhiều nơi. Ở nhánh kinh doanh hàng thời trang với hệ thống 80 cửa hàng, tập đoàn này đang phân phối các thương hiệu xa xỉ từ Chanel, Rolex, hay bán các sản phẩm hạng trung phổ biến như là Nike, Tommy Hilfiger. Về kinh doanh nhượng quyền thì từ năm 2010 thì EPP đã đưa 5 thương hiệu thức ăn nhanh bao gồm có Burger King, Popeye Chicken, Domino Pizza, Dunkin Donuts và Illy Cafe về Việt Nam. Dù trong thời gian đó thì người tiêu dùng có xu hướng thắt lưng buộc bụng vì khó khăn do kinh tế,
EPP vẫn nâng chuỗi cửa hàng của mình lên con số là 80. Ngoài các chuỗi cửa hàng thời trang hàng hiệu và thức ăn nhanh, thì tại sân bay quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất, diện tích mặt bằng kinh doanh do IPP trực tiếp khai thác và hợp tác lần lượt chiếm 40% và 25% diện tích khu thương mại. Ở Hà Nội thì IPP đang khai thác trung tâm thương mại Tràng Tiền Plaza, khu mua sắm rộng tới 18.000 m² và có vị trí đắc địa nhất nhì thành phố. Riêng các hiệu thời trang và mỹ phẩm do IPP quản lý thì đã đắp đầy 2 tầng lầu trung tâm mua sắm này ở đây. Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì ông Jonathan Hạnh Nguyễn cũng đã rót hơn 4 triệu đô la Mỹ vào khu mua sắm cao cấp Rex Ascariet tại tầng trên khách sạn Rex. Và với tập đoàn IPP thì gia đình ông Jonathan Hạnh Nguyễn kiểm soát 4 nhánh kinh doanh, gồm có thời trang cao cấp, chuỗi cửa hàng thức ăn nhanh nhượng quyền, kinh doanh trung tâm thương mại và chuỗi cửa hàng miễn thuế. Nhánh cuối cùng thì phân phối các sản phẩm cao cấp của Hennessy như là XR, Remy Martin, Glenmorangie, EPP liên doanh với tập đoàn Smart Hennessy. Và không chỉ kinh doanh trong lĩnh vực hàng hiệu ăn uống, thì ông này còn đầu tư lớn vào hạ tầng sân bay. Cụ thể thì tập đoàn này là cổ đông lớn nhất sở hữu 30% cổ phần của công ty cổ phần nhà ga quốc tế Cam Ranh, CRTC. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn là người đứng sau những thương vụ đình đám như là siêu thị miền Đông, khách sạn Nha Trang Lodge, cửa hàng miễn thuế tại các sân bay nội địa và 4 quốc gia ở Đông Nam Á. Và một điều hết sức đặc biệt đáng chú ý chính là ông Jonathan Hạnh Nguyễn đã chuyển 99% cơ nghiệp kinh doanh hàng hiệu trị giá hàng nghìn tỷ cho vợ và chỉ nắm giữ duy nhất 1% số cổ phần trong công ty. Bà Lê Hồng Thủy Tiên chính là vợ của ông Jonathan, nắm giữ 59% cổ phần và hai con trai Philip và Louis nắm giữ lần lượt là 20% cổ phần. Và khi mới thành lập công ty vào năm 2002 thì ông Hạnh Nguyễn nắm giữ tới 90% cổ phần của IPP, còn bà Thủy Tiên nắm giữ 10% cổ phần. Ngoài IPP Group thì ông Jonathan Hạnh Nguyễn còn từng sở hữu một công ty khác, đó chính là Inmax ASEAN Pacific International Limited. Cả hai công ty này đều đăng ký trụ sở tại thiên đường thuế British Virgin Islands và có tên trong hồ sơ Panama. Gia đình ông Jonathan Hạnh Nguyễn được xướng tên trong danh sách 20 gia đình kinh doanh hàng đầu tại Việt Nam theo Forex Việt Nam công bố vào tháng 2 năm 2019. Dùng chuyên cơ đặc dụng đưa con gái về Việt Nam cách ly, ông bố của Tiến Nguyễn là đại gia giàu có đến cỡ nào? Đầu năm 2011 thì ông Jonathan Hạnh Nguyễn đã đầu tư hơn 40 triệu đô la cho trung tâm mua sắm hàng hiệu Rex Arcas. Hiện tại thì IPP đã chiếm gần 70% thị trường hàng hiệu cao cấp tại Việt Nam. Ngày 9 tháng 3 thì Tiên Nguyễn, chính là con gái của ông trùm hàng hiệu Jonathan Hạnh Nguyễn, cho biết mình đã trở về Việt Nam sau có thời gian đi qua hai nước Anh và Italia tại trung tâm vùng dịch tại châu Âu. Và được biết thì Tiên Nguyễn đã di chuyển bằng chiếc chuyên cơ đặc biệt do chính bố cô sắp đặt. Ông Jonathan Hạnh Nguyễn đã dẫn dắt tập đoàn IPP ở cương vị chủ tịch. Trong khi đó thì vợ của ông là bà Lê Hồng Thủy Tiên đảm nhận chức vụ tổng giám đốc. Hiện tại thì IPP là công ty tư nhân có quy mô kinh doanh rượu, phân phối hàng xa xỉ phẩm với hơn 100 thương hiệu thời trang, nước hoa, mỹ phẩm, rượu, thuốc lá và có hơn 10 thương hiệu thực phẩm thuộc ngành hàng thức ăn nhanh. Đầu năm 2011 thì ông Jonathan Hạnh Nguyễn đã đầu tư hơn 40 triệu đô la Mỹ cho trung tâm mua sắm hàng hiệu cao cấp Rex Arcariet tọa lạc tại khách sạn Rex. Về giá cả thì hầu hết các hàng hiệu bán tại Rex Arcariet đều có giá bán rất khủng, rẻ nhất từ vài trăm đô la Mỹ đến cỡ vài chục ngàn đô la Mỹ. Và hiện tại thì IPP đã chiếm gần đến 70% thị trường hàng hiệu cao cấp tại Việt Nam. Tọa lạc tại một vị trí cực đẹp và yên tĩnh thì căn biệt thự màu trắng của gia đình nhà ông Jonathan Hạnh Nguyễn trở nên vô cùng nổi bật và vô cùng tinh tế. Tuy nhiên thì điều làm căn biệt thự này trở nên đắt giá không phải là những thứ ở bên ngoài, mà chính là phần nội thất lộng lẫy ở bên trong. Và tất cả đều được thiết kế và bài trí theo kiểu châu Âu với vẻ sang trọng hiếm có. Trong căn phòng khách ở tầng trệt thì có vô số các món đồ quý hiếm độc lạ. Ngoài ra thì tư dinh của gia đình doanh nhân ông Jonathan Hạnh Nguyễn còn có cả bể bơi và sân tennis riêng để có thể dễ dàng đáp ứng được nhu cầu nghỉ ngơi, ăn chơi, giải trí, thư giãn của các thành viên trong gia đình. Và không chỉ sở hữu biệt thự siêu sang đắc địa, đại gia Jonathan Hạnh Nguyễn còn là một trong những người đầu tiên sở hữu du thuyền ở Việt Nam.
Và theo đó thì vị đại gia này sở hữu chiếc du thuyền siêu sang 5 phòng ngủ của thương hiệu Arumus của Italia. Đây là một trong những chiếc du thuyền hạng sang bậc nhất Sài Gòn với mức giá là 4 triệu đô la Mỹ, tương đương với 84 tỷ đồng Việt Nam. Và không chỉ là ông trùm buôn hàng hiệu tại Việt Nam và các khu đất vàng trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ, thì ông Jonathan Hạnh Nguyễn còn được biết đến là một trong những người chơi siêu xe có tiếng ở đất Sài Thành. Theo tiết lộ của mẹ chồng Tăng Thanh Hà, chính là nữ đại gia Lê Hồng Thủy Tiên, chồng tôi có sở thích sưu tập siêu xe. Chính vì vậy gara của gia đình của bà có rất nhiều loại siêu xe sang. Bộ sưu tập siêu xe của gia đình nhà đại gia Hạnh Nguyễn có giá trị lên tới hàng trăm tỷ đồng, với nhiều dòng xe sang chảnh như là Mercedes-Benz SLS AMG, Rolls-Royce, Bentley Competition, GTC Speed, Maybach, Lexus. Có thể nói rằng siêu xe cánh chim Mercedes-Benz SLS AMG GT Final Edition có thể xem là nổi bật nhất trong bộ sưu tập siêu xe xế hộp hàng khủng của gia đình nhà chồng gặp nữ Tăng Thanh Hà. Điểm đặc biệt nhất của chiếc siêu xe này chính là hai cánh có thể mở cửa theo kiểu cánh chim với góc mở lên tới là 70 độ mà Mercedes-Benz gọi thuật ngữ là Gullwing. Tại Mỹ thì một chiếc SLS AMG có giá cơ sở là 221.000 đô la Mỹ. Và sau khi về Việt Nam thì tính cả các khoản thuế thì giá trị của chiếc xe này sẽ rơi vào khoảng 14 tỷ đồng. Và trên thế giới chỉ có khoảng là 350 chiếc SLS AMG GT Final Edition được sản xuất. Và chiếc xe xuất hiện tại Việt Nam có thể coi là một trong những chiếc xe đầu tiên của series này. Ngoài ra thì nhà chồng của Tăng Thanh Hà cũng sở hữu một chiếc Maybach 62S. Dù thương hiệu Maybach đã bị khai tử, nhưng những mẫu xe của thương hiệu này cũng thuộc lại là số 1. Tại Mỹ thì Maybach 62S có giá bán là 495.000 đô la Mỹ, tương đương với khoảng 10,5 tỷ đồng Việt Nam. Nhưng khi về đến Việt Nam, giá bán sẽ bị đội lên tới là 1 triệu đô la Mỹ, tức là hơn 21 tỷ đồng. Bà Thủy Tiên còn cho biết gara của nhà bà có đến 3 chiếc Rolls Royce. Ngoài hai chiếc Rolls Royce Phantom, còn có chiếc Rolls Royce Phantom Coupe. Đây là loại đời mới. Và đây là dòng xe siêu sang được rất nhiều đại gia trên thế giới ưa chuộng. Và theo nhiều người làm trong lĩnh vực ô tô chia sẻ, thì chiếc xe này có trị giá lên tới là 40 tỷ đồng. Ngoài ra còn phải kể đến chiếc Bentley Competition GTC Speed là một trong số những cái tên không thể không nhắc đến trong danh sách những xe khủng nhà đại gia hàng hiệu. Chiếc Range Rover Sport có giá khoảng 65.000 đô la Mỹ, tương đương với khoảng 1,3 tỷ đồng. Và khi về nước thì chiếc xe này sẽ bị đội giá lên tới là 3 đến 4 tỷ đồng.